Chào các bạn, thì hiện tại mình đang ở cái hàng AZ Audio và mình đang đứng ở quầy gian hàng của Corsair ha. Thì nếu như các bạn đã biết tới những cái sản phẩm của Corsair thì sẽ biết là chiếc bàn phím dòng Strap RGB thì hiện tại Corsair đang có hai dòng là sử dụng là Swift Red và Swift Brown. Tuy nhiên thì ngày hôm nay thì mình sẽ tay nhanh cho bạn xem một cái phiên bản mới hơn của Corsair, đó chính là sử dụng Swift Blue ha. Rồi, thì bây giờ mình sẽ quay trên tay cho các bạn xem coi là cái bàn phím nó như thế nào. Rồi, thì đây là cái hộp đựng cái bàn phím Corsair Strap RGB phiên bản sử dụng là Swift Blue. Thì bạn thấy cái logo Swift Blue nó được in ở đây ha, rất là rõ ràng. Rồi, ngoài ra thì nó vẫn không có sự biệt gì khác ha, vẫn là kiểu dáng đó và tính năng đó. Đó. Thì đây là cái bàn phím Corsair sử dụng Swift Blue đây, nó rất là đẹp ha. Đó. Mình sẽ quay tổng thể cho bạn xem trước. Rồi. Thì hiện tại giá bán của con này là 3.790.000. Đó, rất là đẹp. Rồi. Đó, xem. Đây, sẽ rút vào cho bạn xem ha. Đó. Thì các thấy thì là cái bàn phím này nó sử dụng là Swift Blue. Đồng thời thì cái phần lớp ngoài của nó thì nó được làm trong suốt thì giúp cho cái việc mà hiển thị ánh sáng nó sẽ đẹp hơn và nó sáng hơn. Rồi. Về tính năng thì cũng như cũ thôi, cũng không có gì khác biệt hết. Rồi. Rồi bàn phím thì cũng sẽ đi kèm với một cái kê tay thế này, ở trên thì lót cái miếng phủ cái cao su rất là êm, thoải mái ha. Rồi chúng ta cũng được tặng kèm theo những cái cây cáp chuyên dụng để mà chơi game đó, và một cái keyboarder để mà tháo phím. Rồi thế này. Rồi mình sẽ quay tổng thể cho các bạn xem. Phía sau chúng ta có thêm một cái cổng USB. Rồi